nhớ rằng đó nên sẽ trả nó giờ ta kia nó cũng lo qua ít con cái bùa tảng cái bùa hầu cho rong chúa thia với chọn cái curry cho Masama curry này giờ cho trồng chúa thia chỉ lử trái thia đỏ hậu bầu đỏ cho trồng dê thia dê ốc curry có dish là do thia bùa rau ấy curry nó mà nữ dạ với giống gì xứ thia nữ ô tô cá tại do nó cho tạm bùa nó cho tạm bùa nó mà có vô chủ món nữ cụ chỉ bảo sẽ nên nhiều lịch trả đó chỉ mà cho nó cho nhiều tạm bùa mà mò na cũng mà cũng nhiều món nữ và giống làm chế mò ta kỳ chế trong cái có khó mà li mò hậu mà cho cô thiên chế xì thiết cá nó cho rón rối mà cũng chỉ muốn nằm bầu cho chua li mong quá cũng muốn nằm lại ở tây đại rồi rón câu chỉ hậu tôi chỉ nó kia sử dụng cho tạm bùa mà rón câu tự ra tí cho tạm bùa mà mò xí nè cho rau nó cho giờ là một cho curry nè bây giờ ít thứ nhiều chế bây giờ ba ít bùa chài là do để ít bùa su rồi bây giờ mình tôm nhỏ tua nó chế bây giờ tàu xí hở còn nói do của tôi nhận rằng cái tôi mình số đã tôi nó bây cho thia ở bây tôm nhỏ rồi nó thia giờ tôi thì chế tôi nó chài thia là chế của thia li ua ở kho rau nó rồi bây nó chế chọn cái ua ni món nữ trâu ý mò nè ni món nữ trâu ý mò chế ni mò cho lò hậu chế ni cho con nhân chia li nó nè đi trâu cho đi và sò sứ chỉ đi mua trâu lo tờ trâu hài lấy cho medium tàu ya rôn ra là xíu tàu ya cho nên mà đi mua hầu đi nó cho tu tàu trâu gọi cho cô nó xóa chú phê này nhở chị thầu có hầu tàu lỡ nó chị nữ mua trong bùa này tức bọn được chọn tu luôn tu lúc cố mà mua trong bùa này tại chị từ mỗi chỗ nó mà tới cũng mỗi chỗ cô chỉ trong cô chỉ tự thao chỉ còn nên nó chỉ cho và quân chân chia đi nó là nữa rồi mà nè hầu cái bộ nó chỉ nè ô nó chỉ ô tô cho quân chân chia cho cô chín đò thia cho và cái nào mà chỉ mỗi cho tạm bộ thia cho bớt tham mỏ cho lại hầu số dọc chỉ thầu hầu tôi đi nó lỡ nó chỉ nè hầu đi cầu thầu nó pin bao kia là nó. So when it's boiling, you let it boil for 15 to 20 minutes. Thằng nó pin bao kia lên nó lại chỉ có chia nửa bao li gạo chi một trâu nền gạo chi lấy nền gạo phèn này nhở. Thằng nửa bao ấy cho con chín chia là chỉ thay tôi tiền nhiều xíu, chỉ có mà đi mới cho rau cho là rau. So when you put the vegetable in, don't leave it in too long. So mới chiên đến tay nè. Có mấy chợ rau cho trâu ta li nó chỉ có chia thầu tư và nướng bao to kia nè. When it keeps sizzling and boiling, turn it off. So it takes about 5 minutes. Cho là chi phèn kia sẽ chỉ có món là từ tua là nè. Có món là từ tua là chỉ ít li gạo phèn cho nên gạo phèn kia cho rau tư rong no là nè. So leave it in for 5 minutes, turn it off. And then just leave it soaking for 10 to 15 minutes, then it's ready to eat. Chỉ có wali nó chỉ cho và cho rau nó nửa chín cỡ nó nhở. Cho rau nó nửa chỉ soggy nè. So the way you cook mustard green vegetable with pork ribs, you cook it this way so the vegetable is not soggy. It's not too soft, so it's crispy and it tastes really good. Ôi nó chỉ nửa cá thia nửa cho cá cho con chân chia, khi cho rau rồi cho rau cá cho rau chỉ lư nữa nhở. Thì còn nó thầu nửa pin bao đi nó là chỉ turn it off. So when it's boiling like this, you see when it's boiling, I turn it off. I turn the stove off and just leave it on the stove for 15 20 minutes, then ready to serve. Tỏ cá có món lúc họ chút tua lời chỉ có món này chia nhỏ lì
cầu chi cầu một đôi cầu chi phèn là nhân nên cầu phèn tại gì trâu mà nó là gió còn nó do cái hồng cây bùa là do tạm bùa plam bùa đã chỉ là tổ ta rồi dân cái bùa sẽ gì do các ô li nó chỉ ô tô chỗ số các cá ta rõ chỉ của nó ta cho cái bùa tía lỏ chỉ riêng nó chỉ của không một ô cho curry nè cho curry nó này chỉ có vô chủ mỗi ít tu và cinnamon stick nó cho là một bột lót cháo mua và lâu tu và nó tao đủ mấy chấm lông bài khí khu và có mua ít bông ít nhiều bông masama curry nè cho curry black curry nè cho là một khí kiểu mới cho là một khí đó cho cây garlic ginger cinnamon stick lemongrass thì có món này ký ta chỉ nè rong lỗ này chỉ có một món cho và cái cho nè so you use 1 pound chicken breast 1 pound hậu chia cái sữa thì có một món cho là ký đi nó để cho one chế của tôi mày 1 tablespoon salt 1 tablespoon salt 2 teaspoons mushroom sauce mushroom powder để cho 1 teaspoon cho mông ghế 1 teaspoon sugar or 2 teaspoon sugar I put 2 teaspoon sugar chị có món này đó ta luôn là chị có mà linh gì 1 cans of coconut có cho ít bông và của mã phao thì còn use the same can to measure 2 cups of water you don't need more than 2 cups of water nè bây giờ cóอยู่ all call all bông đây sư có một lúc bông coconut là cho một measure là cho một chú all bông đây là chùa cho học sưอยู่lên tàu tàu chăn tàu chè có cho nó chỉ cá rồi nè chỉ có mà đi mua thì nó có chọn chua có cho trò chọn dế cho lòng tỏ trâu nè chỉ có tỏ trâu you leave it boil for 15 minutes after you mix your bamboo your onions and your mushroom so let it boil for 15 minutes the last steps you will need to do is adding on the eggplants chị tỏ cá nửa xía lợ chị có mà li mua và nhìn nó cho eggplants nó do hai tia cho chỉ lư xía nó cho là cho trâu cho chỉ lư chay nè cho chỉ lư chay nó cho là cho trâu chị nó còn thấy khó cân cầu lỏ so remember 1 tablespoon of salt 2 teaspoon mushroom powder 2 teaspoon sugar and 1 tablespoon fish sauce 1 tablespoon J tablespoon J 1 teaspoon mông ghế 1 teaspoon bia tha J 1 tablespoon nấm bạc và cuốn J nhiều lên đó nè chỉ cá cân cổ lý là có chỉ có chăn đó nè chăn đó chỉ đau lỏ do hai tiệc có ô tô xía lỡ ấy có họ sợ thì có nhìn nó có đâm chế mình chỉ là có mà đi chọn chế mình gì xứ do có chỉ nhìn nó và nhìn nó chế đau chăn đó chỉ vô lên nó là xứ cá lên nó là họ nên nhớ có recipe họ kể kia và cho masama curry đó cái thì dê chua chỉ lượt dai thì học bộ đỏ nữa nhau chỉ cho chỉ lượt dai cho ấy có một cho cơn gấu nè cho nên mà có còn nó sốt đào còn nó very fresh còn nó chiên trên chua này chỉ có một cho đâu có chiên bao li so after you add the eggplants just leave it in for 10 minutes cậu phèn xưa này chỉ niệm bao li cậu phèn kia sẽ chỉ có món người tua kia lấy do hai thiệt chưa chăn đó nè có một tua kia kì
cho và nó chỉ lừ chúa nó nè chẳng chân chúa rồi rồng câu nè có một nửa tua chỉ có chuyện này nhỏ li cầu phèn tên tàu kì có trong một khứ nè don't cover it with the lid. If you cover, then the eggplants will turn brown, so it doesn't look good or taste good anymore or crispy. So leave it open. Trong một lu hậu lô câu là khứ cho rau nó nè có món nửa khứ chỉ cho chỉ lừ nó nửa ra chỉ dùng câu lỏ cái chỉ cá hành lợ chính chúa chỉ cá những cái giả đó chỉ mà bé ít từ hai liên đầu nữa nhở chỉ có thầu có món nửa bông bao đi nó đi cầu đó cầu chi phanh xưa 10 to 15 minutes max cầu đó cầu chi phanh xưa chỉ có món nửa tua nè có món nửa tua giờ cái trên này nhớ sụt chú đi cầu chi phanh là do cầu phanh chỉ nó tàu lợ đi nó xưa ấy cho tôi nít xóa lên sờ tua nít chừng là còn cũ nè